Xin chào anh em. Trong tay mình đang là set keycap của ACO. Đây, ACO ASA Profile PBT Double Shot. Tên của cái bộ này là EVA One. Bộ này thì mình không thấy nhiều người chơi bởi vì là có thể là do cái màu sắc của nó khá kén người chơi. Cho nên là hiện mình thấy gần như là thấy rất ít anh em đang sử dụng bộ này. ACO đóng gói khá đẹp đúng không ạ? Có một cái hộp nhựa bên trong. Nói chung là những cái bộ keycap của ACO gần đây, ví dụ như bộ Blackpink full phím ấy, 158 phím hay là bộ carbon thì ACO cũng đều hoàn thiện đóng gói sản phẩm như thế này, rất là đẹp mắt. Bộ EVA này thì các đại lý ở Việt Nam đang bán với giá là khoảng 1 triệu mốt. Chính xác là 1.090.000 đến 1.099.000. Đây, nó đây. Anh em sẽ thắc mắc là hình như có gì đó sai đúng không? Đúng rồi. Cái bộ zin của nó là chỉ có 3 màu thôi, là màu cam này, màu xanh lá và màu tím. Tuy nhiên ở đây có một số phím. Anh em nào mà chơi CMK87 thì chắc là nhận ra luôn rồi đúng không ạ? Đây chính là phím stop của CMK87 của nhà FL Esport. Đây, cụm phím của CMK87 đây. CMK87. Đây. Vậy thì tại sao mình lại ghép nó vào chung như thế này? Lý do là vì ngày hôm nay mình sẽ không review về cái bộ keycap của ACO không. Mình sẽ không review về cái bộ EVA 01 này. Bởi vì trước đó cách đây vài hôm mình đã có một video review về cái bộ Blackpink rồi. Và thực tế là cái bộ EVA 01 này nó cũng chẳng khác gì bộ Blackpink về chất liệu, về thiết kế, về độ nhám, về đủ thứ. Nó chỉ khác màu thôi. Mà hôm nay video của mình là mục đích là để gì? Mình so sánh trực tiếp keycap của ACO, keycap PBT Double Shot ASA của ACO với keycap PBT Double Shot FSA của FL. Mình nói thêm về lý do mình làm video này. Đó là hôm trước khi mà mình ra cái video về ASA, có nhiều anh em hỏi mình là vậy thì so sánh giữa ASA với FSA thì nó như thế nào? Và sau cái đề nghị đấy của mấy anh em ấy, thì mình cũng nhận ra một điều là hình như mấy ngày hôm nay là đã bắt đầu lác đác có nhiều anh em thanh lý hai bộ này. Nhiều người thanh lý cả ASA và thanh lý cả FSA. Lý do là bên ACO thì họ đang về hàng nhiều cái bộ ASA này, và bên FL thì đã bắt đầu chính thức phân phối ở Việt Nam các sản phẩm chính hãng rồi, và bắt đầu đã có nhiều anh em mua bàn phím về nhưng mà gõ không quen, gõ cái profile SA này không quen. Anh em thanh lý để về lại Cherry, và bắt đầu mình thấy là bắt đầu anh em thanh lý nhiều, và mình dự đoán là có thể trong thời gian ngắn sắp tới thì sẽ có rất nhiều anh em thanh lý hai bộ keycap này, hoặc là thanh lý các bộ keycap mà cùng profile này. Bởi vì mình thấy là anh em rất là mong chờ cái sự phân phối chính hãng của thằng FL. Thì sắp tới mình nghĩ là như vậy. Thì để anh em có thêm thông tin tham khảo khi mà quyết định là anh em muốn đổi gió, đổi từ Cherry, đổi từ OEM sang, thì anh em sẽ lựa chọn ASA hay là FSA. Thì hôm nay mình sẽ cho anh em một số những cái nhận xét của mình khi mà trực tiếp cầm trên tay và cảm nhận hai cái bộ hai set keycap này. Ok, đầu tiên là về thiết kế. Đây, ở đây mình có sẵn này, mình lấy luôn ra đây. Đây, thực ra thì về thiết kế nó chẳng khác gì nhau. Giống như hôm trước mình đã chia sẻ với anh em là gì? Hai thằng này thực ra mình thấy là nó chỉ khác nhau về cái độ nhám bề mặt thôi. Chứ còn thực ra là chiều cao nó bằng nhau đây, anh em nhìn này, chiều cao bằng nhau. Đó, và kích thước nó bằng nhau hoàn toàn. Để xếp vào nhau là khít khít luôn, không khác gì cả. Đó. Và nó thấp hơn một chút so với SASP. SASP nó cao lắm, nó cao lên tới đây này thì sẽ rất là mỏi tay. Thì cái này nó thấp hơn một chút, ASA và FSA nó thấp hơn một chút, và nó bằng nhau nhé, nó bằng nhau.
cả hai đều là double shot. Đây anh em nhìn này, đều là double shot. Và cái lớp nhựa rất là dày, dày cui luôn. Bên trong thì đều cùng có 4 điểm tiếp nhựa. 4 điểm tiếp nhựa. Có một sự khác biệt là ở bên trong này, cái nơi mà tiếp xúc với stem này, với stem của switch ấy, thì của thằng FL nó có một cái khe như này, nó có một cái khe khuyết 1/4 như này. Còn thằng ACO thì không có. Nhưng mà cái này thì mình cũng không rõ mục đích sản xuất của họ là gì, nhưng mà khi mà lắp lên phím ấy, thì cái độ chắc chắn này mình nhận thấy là nó như nhau. Đó. Đấy là cái sự khác biệt đầu tiên. Đó, ok. Sự khác biệt thứ hai, đấy là bề mặt của thằng FSA, là cái bên phải mình này, là nó nhám hơn so với thằng ASA. ASA là nó mịn, nó không bóng nhưng mà nó mịn, mờ mịn. Còn thằng FSA đó thì nhám. Đấy, anh em có thể nhìn thấy rõ cái sự nhám của nó, anh có thể nhìn thấy rõ hơn, đúng không? Thằng ASA nó bóng mờ, còn thằng FSA thì nó nhám hơn. Cái cảm giác của nó giống như là gì? Thằng này là anh em đang sờ lên một cái bề mặt mà được sơn phủ một lớp sơn mờ, Còn cái này thì giống như là anh em sờ lên cái tờ giấy nhám số 0 ấy. Nó nhám tay, nó giáp tay, và khi mà gõ ấy, thì là cảm nhận cái sự khác biệt này rất là rõ ràng. Ở bên này thì là anh em thấy nhám cái đầu ngón tay rõ, còn bên này thì anh em thấy mịn đầu ngón tay. Thì không rõ là khi mà sử dụng một thời gian dài thì thằng nào sẽ nhanh bóng hơn thằng nào. Nhưng mà hôm trước mình có một bộ FSA này của FL680, thì mình chơi game mấy hôm, mình bấm nhiều cái cụm mà WASD ấy, thì là cái phím D với phím S nó bóng cũng khá nhanh ấy. Thì không biết là của thằng ACO như thế nào, mình cũng chưa thử dùng lâu của thằng ACO để có thể đánh giá được. Cái đó thì tạm thời là nợ anh em cái sự đánh giá đó. Ok, đấy là sự khác biệt thứ hai. Sự khác biệt thứ hai. Hai sự khác biệt này nhá. Ngoài ra thì đấy, về thiết kế thì nó cũng chỉ nhiêu đấy thôi. Có một cái là có vài anh em nói rằng là khi mà nhìn hai con ấy thì có cảm giác là cái thành của thằng ACO ấy, cái độ dày của keycap của nó dày hơn so với thằng FSA. Nhưng mà mình thì mình lại không thấy, cái điều đấy. Mình thấy hai thằng này nó dày như nhau. Và thực tế khi nãy mình lấy thước mình đo thì là cái độ dày của nó đúng là bằng nhau thật, chứ không có cảm giác là thằng nào dày hơn thằng nào. Có thể nhiều anh em nhìn thấy cái mờ mịn của thằng này thì cảm thấy là cái thành nó dày hơn thằng này. Nhưng mà mình nhìn thì mình không thấy. Đó, thì cái dày hơn này thì không có thằng nào dày hơn thằng nào nha anh em. Hai thằng dày như nhau Ok. Bây giờ chắc là mình sẽ sau test cho anh em nghe thử xem là ngoài cái hai cái thiết kế như vừa rồi thì nó còn có sự khác biệt nhau nào không khi mà gõ phím nhá. Khép này. Đây. Thì để không mất thời gian của anh em là khi nãy mình đã xếp sẵn, mình đã lắp sẵn lên phím như thế này rồi. Đây. Lắp sẵn như thế này rồi. Bên này, cái chỗ màu trắng này là FSA của CMK87 nhé. Và bên này, nguyên cái cụm cam tím xanh này là của thằng ASA của ACO. Bây giờ mình sẽ thử test từng hàng một để anh em nhận xét xem là cái âm thanh nó như thế nào, đúng không? Mình cũng sẽ nghe và mình nhận xét luôn thôi. Cái hàng trên cùng đi, hàng trên cùng nhé. Đây là FSA này. Đây là ASA này. Mình xin nói thêm là cái kit mình đang sử dụng này là kit TM680 đã lót full form ở bên dưới case và form PCB rồi, cho nên là về cái độ đặc thì nó là như nhau. Đó. Mình sẽ test được từng hàng bởi vì là các cái hàng thì nó có âm thanh khác nhau, đúng không? Để anh em nghe cảm nhận. Vừa rồi là hàng đầu tiên nhé, 5 với 6, đúng không? Này, FSA này, ASA này. Ok, hàng dưới nhé. Cái switch mình đang sử dụng thì là cũng chưa lúc và toàn bộ là switch giống như nhau.
Ok, tiếp hàng giữa này, FSA này, ASA này, hàng dưới nhá, ASA này, cái space này thì là của ASA rồi. Ok, bây giờ mình sẽ thay space của thằng FSA vào nhé. Rồi anh em nghe lại âm thanh này. Đó, sau khi mà test hai bên thì cái nhận xét của mình là gì? Thằng FSA nó cho cái âm thanh đục hơn, trầm hơn. Còn thằng ASA thì nó cho cái âm thanh vang hơn một chút xíu. Anh em nghe lại nhé. FSA này, ASA này. Cái hàng này thì có thể là cái sự khác biệt nó không có nhiều lắm. Nhưng mà hàng giữa này, đó, anh em nghe nó đục trầm. Còn ASA này, nó vang hơn một chút xíu thôi. Cái này phải để ý và tập trung thì may ra mới nghe được. Tiếp này, ASA này. Đó, càng lên cao thì anh em nghe là cái sự khác biệt về độ vang nó càng khác nhau. Hàng trên cùng này, ASA này. Đó. Mà khi lắp lên phím thì là rõ ràng là có gì của FL, của CMK87 là nó đục hơn, âm nó trầm hơn một chút xíu. Tuy nhiên là cái sự khác biệt này nó cũng không quá đáng kể. Thì anh em có thể là cân nhắc xem là mình lựa con nào trong hai cái bộ này, đúng không? Một bộ thì mịn, một bộ thì nhám. Cái bộ mịn thì là âm nó hơi vang, còn cái bộ nhám thì là âm nó đục và trầm hơn một chút xíu. Đó, thì tùy anh em cái nhu cầu của anh em như nào, anh em mong muốn như thế nào ở một bộ keycap thì anh em lựa chọn thôi. Ngoài ra thì các bộ của ACO thì mình thấy là có cái màu sắc nó phong phú hơn, dễ phối hơn với lại nhiều cái màu case. Còn của FL thì nó cũng ví dụ như mấy bộ sáng màu như bộ CMK87 này mình thấy nó chỉ hợp với lại những cái case màu trắng thôi. Chứ còn cây màu tối màu thì nhìn nó cũng không đẹp lắm. Không biết là thời gian tới khi mà FL chính thức phân phối sản phẩm ở Việt Nam thì có bán lẻ các cái bộ keycap giống như ACO đang bán hay không. Nếu có thì là anh em cũng lại có thêm rất nhiều lựa chọn, đúng không? Ok, hai bộ keycap đều có chất lượng gia công rất tốt, có độ hoàn thiện cao, đáng để anh em mua trải nghiệm để đổi gió. Nhất là những anh em mà đang xài Cherry và muốn là thử đổi sang SA gõ thử xem nó như thế nào thì anh em có thể tham khảo hai bộ keycap này. Ok, xin cảm ơn anh em đã xem video và xin hẹn gặp lại ở những video lần sau. Xin chào tạm biệt anh em.